Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay lại với góc bếp của Thư. Lần đầu tiên, trái thanh long có trong bánh bông lan. Gần đây mình thấy đang hot trào lưu làm các món ăn từ trái thanh long. Chính vì thế, hôm nay mình sẽ gợi ý cho mọi người món bánh bông lan cuộn mứt thanh long. Cùng làm với mình nhé. Đầu tiên mình sẽ làm mứt thanh long. Mọi người chuẩn bị 600g thanh long ruột đỏ. Nhìn thanh long ruột đỏ sẽ có màu đẹp và bắt mắt hơn là thanh long trắng. Kế tiếp, cắt nhỏ thanh long rồi dùng nĩa nghiền nhuyễn. Mọi người có thể cho vào máy xay sinh tố, nhưng làm như vậy sẽ quá nhuyễn, khi xên sẽ không ngon. Sau khi nghiền nhuyễn, mình sẽ cho đường vào trộn cùng với thanh long và để đó tầm 5 đến 10 phút cho đường tan. Tiếp đến, cho hỗn hợp thanh long vào chảo và nấu ở lửa lớn cho đến khi hỗn hợp cạn gần hết nước thì mình sẽ hạ lửa nhỏ. Sau khi hỗn hợp sệt lại là mình đã xong phần mứt thanh long. Mọi người cho vào hộp kín và bảo quản trong tủ mát. Tiếp theo mình sẽ làm phần bánh bông lan. Liều lượng cho một mẻ bánh mình có để ở phần mô tả. Nếu mọi người muốn làm nhiều có thể nhân đôi công thức như mình. Đầu tiên mình sẽ tách lòng đỏ và lòng trắng trứng gà. Sau đó khuấy đều lòng đỏ với nhau và cho 1/2 muỗng cà phê vani vào khuấy cùng. Nếu mọi người không có vani có thể bỏ qua bước này. Kế tiếp, cho dầu ăn và sữa tươi đã hết lạnh vào khuấy chung. Rây 100g bột mì vào hỗn hợp lòng đỏ và trộn đều. Để hỗn hợp qua một bên và mình sẽ đi đánh bông lòng trắng trứng. Trước khi đánh lòng trắng, mình sẽ cho vào vài giọt chanh. Làm như vậy sẽ giúp trứng dễ bong hơn. Khi lòng trắng bắt đầu bong, mình sẽ cho đường vào từ từ đánh cùng. Đầu tiên mình sẽ đánh ở tốc độ thấp, sau đó đánh ở tốc độ vừa 2 đến 5 phút, rồi hạ về tốc độ ban đầu. Đánh tới khi có chớp nhọn quắt xuống như mình là được. Kế tiếp, cho một ít phần lòng trắng đã đánh bông vào hỗn hợp lòng đỏ, rồi phô từ dưới lên và theo một chiều. Sau đó cho phần lòng đỏ vào ngược lại phần lòng trắng và cũng phô từ dưới lên. Mọi người phô nhẹ nhàng và đều tay, tránh phô quá lâu sẽ làm cho hỗn hợp bị tách nước. Ở đây mình làm bánh có hai màu là màu nâu của cacao và màu bình thường, nên mình sẽ chia hỗn hợp bột làm hai. Cho cacao vào một phần hỗn hợp bột và trộn đều.
Sau đó, mọi người cho 2 hỗn hợp bột vào túi bắt kem, lót giấy nến lên trên khuôn trước khi cho hỗn hợp bột vào. Nướng bánh ở nhiệt độ 170 độ C trong 25 phút. Mọi người lưu ý nhớ làm nóng lò trước 15 phút. Sau khi bánh chín, mình sẽ để cho bánh bớt nóng rồi mới bắt đầu phết nhân lên trên bánh. Mình sẽ cắt bỏ phần rì xung quanh bánh để khi cuộn sẽ đẹp hơn. Khứa nhẹ vài đường ở phần đầu bánh rồi phết phần mứt thanh long đã làm lúc nãy lên đều trên mặt bánh. Cuộn bánh lại và cho vào trong ngăn mát 3 đến 4 tiếng. Và đây là thành phẩm của mình. Bánh mềm xốp cùng với vị thơm của mứt thanh long cực kỳ hợp. Mọi người làm thử và cho mình biết cảm nhận nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Hẹn gặp mọi người ở những video sau.